Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Hôm nay chúng ta có một tin rất hot và mình tin đây là điều mà các fan đang vô cùng chờ đón. Đó chính là lịch công chiếu từng phần tiếp theo trong Đấu Phá Thương Khung, một bộ phim vô cùng ăn khách trên toàn thế giới. Và tiếp nối thành công trong bản đặc biệt hẹn ước 3 năm, nhà sản xuất đã tiếp tục ra mắt phần tiếp theo trong series khi tung trailer bản đặc biệt Duyên Khởi. Với bản đặc biệt này, lịch công chiếu chính thức sẽ vào Chủ nhật ngày 17 tháng 7 năm 2022 với 3 tập phim. Trong đó, ngày đầu tiên sẽ công chiếu 2 tập và tuần sau đó sẽ có 1 tập. Trong phần đặc biệt này, nội dung kể về quãng thời gian đen tối của Tiêu Viêm khi từ một thiên tài nhưng bỗng dưng chỉ trong vài năm hắn đã mất hết thiên phú và trở thành phế vật. Vì sự nhạo báng và chê cười của thiên hạ, thế nên Tiêu Viêm đã có một quãng thời gian hết sức đau khổ. Thế nhưng, dù cho hắn có là phế vật hay gì đi chăng nữa, thì cha của hắn và Tiêu Quân Nhi vẫn ở đó, vẫn một lòng một dạ bên cạnh hắn, động viên hắn qua những ngày tháng khó khăn. Thế nhưng, bỗng một ngày, Dược Lão đột nhiên xuất hiện trước mặt hắn. Ông cũng nói cho hắn biết việc mình đã âm thầm hút hết đấu khí của hắn trong 3 năm vừa rồi. Chính vì vậy nên bản thân Tiêu Viêm mới trở thành một tên phế vật. Vốn dĩ, Dược Lão đã định sau khi hút hết đấu khí của Tiêu Viêm để hồi phục, sau đó sẽ bỏ đi. Thế nhưng, sau khi làm thân với tên tiểu tử này thì Dược Lão thấy tính cách của hắn vô cùng chân thật và thẳng thắn. Bên cạnh đó cũng có chút thiên phú. Vì thế, ông đã quyết định đặt niềm tin vào học trò thứ hai này. Cũng vì vậy, Tiêu Viêm lúc này trở thành đệ tử chân truyền thứ hai sau Hàn Phong. Và sau khi Dược Lão thu nhận Tiêu Viêm làm đệ tử, thời khắc này cũng khiến ông nhớ lại khoảnh khắc khi đó. Tên học trò đầu tiên tự tay ông dạy dỗ rèn luyện, nó lại quay đầu phản bội lại mình. Nguyên nhân khiến Hàn Phong phản bội chính là do Dược Lão đã không cho hắn phần quyết. Thêm vào đó là sự xúi giục của một cốt lao. Thế nên hắn đã dùng một kiếm đâm thầy của mình, khiến ông mất đi thể xác và chỉ còn lại phần hồn. Và cuối cùng, linh hồn của ông sau đó đã thu lại trong chiếc nhẫn bạc và lưu lạc khắp nơi. Cuối cùng, chiếc nhẫn này lại có duyên với Tiêu Viêm. Thế nhưng, sau khi đeo nó, cũng từ đó, hắn ta không hiểu sao lại trở thành một tên phế vật. Và sau khi biết được sự thật, Tiêu Viêm vô cùng oán hận Dược Lão, bởi vì trong 3 năm qua, chỉ vì trở thành một tên phế vật mà hắn đã phải trải qua quãng thời gian vô cùng khó khăn. Thế nhưng, khi Tiêu Viêm vừa định bỏ đi, thì Dược Lão nói sẽ giúp hắn khôi phục lại thực lực và chiến thắng hẹn ước 3 năm với tiểu nha đầu Nạp Lan Yên Nhiên. Có thể nói, trong bản đặc biệt lần này, tuy không có những bản đối đầu mãn nhãn cùng những kỹ xảo tinh vi, thế nhưng nó lại mang dấu ấn riêng bởi sự sâu lắng bên trong con người của Dược Lão cùng duyên phận với những người học trò của mình. Và tiếp nối bản đặc biệt Duyên Khởi, một tin vui lại tới, đó chính là sự xuất hiện của phần 5 Đấu Phá Thương Khung với những tình tiết vô cùng gay cấn. Với phần 5 mang tên Học viện Già Nam, bộ phim sẽ được công chiếu trong 52 tập, lịch phát sóng sẽ vào Chủ nhật ngày 31 tháng 7 năm 2022. Và trong ngày đầu phát sóng, nhà sản xuất cũng vô cùng ưu ái khi ra mắt liền 2 tập. Trong phần 5, nội dung chính sẽ xoay quanh hành trình Tiêu Viêm đi tới Học viện Già Nam. Cũng trong hành trình ấy, Tiêu Viêm phải băng qua vùng đất đen tối gọi là Hắc Giáp Vực. Nơi đây được gọi là vùng đất không có luật lệ, người mạnh thì sống, kẻ yếu bỏ mạng. Và từ cuối phần này, chúng ta sẽ được chứng kiến Tiêu Viêm khắc thù vẫn Lạc Tâm Viêm dưới đáy phần luyện khí tháp. Đây sẽ là một tình tiết vô cùng quan trọng trên con đường trở nên cường đại của Tiêu Viêm. Không chỉ vậy, ở phần 5, chúng ta còn được chứng kiến sự trở lại và lột xác của Tiêu Quân Nhi, khi nhan sắc của nàng đã được nâng tầm lên rất nhiều so với những phần trước đó. Và hấp dẫn nhất, trong phần 5 lần này, chúng ta sẽ được chứng kiến những mảng combat vô cùng đỉnh cao với chất lượng đồ họa đỉnh của chóp. Cuối cùng, điều đặc biệt nhất đó chính là trong phần 5 này, nhà sản xuất đã có sự thay đổi trong tạo hình các nhân vật. Theo đánh giá của mình, sự thay đổi này cũng là vô cùng hợp lý khi phim đã được đầu tư và xây dựng công phu hơn rất nhiều. Và nhân vật đó là ai? Chúng ta hãy cùng nhau chờ đợi nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những phần tiếp theo.